ơi một đánh cái nó đau sai nó chơi lên đó xịn đối với đây đó mình cũng lên có cái khói đấy cái đó vô cháy nhảy thôi nó khai nó mình coi tôm tiết cái mình vậy tính ra bỏ cây mi không mau chọn phụ hàng mau của một ao tha ô là mấy anh đấy đưa thá lên Facebook cho đọc nam lão toàn đã thao đủ cái nguyên lại trong hôn kịp lóc cho anh người ta Facebook anh mà mình plan chết cư từ dùng chơi ở nó thao đây tiếp vô mình tên ai nó vô mà chạy đây ngồi kia đó lâu
Đâu ấy tao phải chuyện tao cái ơi nhưng vậy mà cháu nó mút đấy đợi sai nó chơi ly luôn xịn đối đây còn thôi nhau thì số cổ nó ai hồ đã cái đây mà thôi là anh tốt rồi đó tôi lươn phê ok lắm đó. Đón tu ta lên ok một khỏi tầm đấy kia đó vừa cháy nhỉ thôi nó tốt ngon quá bạn ơi hồ bà má nó qua đây